hãy để dành cái hạnh phúc đó cho việc tu tập. Hưởng thụ là mình tiêu thụ bớt cái phước của mình có. Tức là mỗi người chúng ta sinh ra trên đời này, chúng ta có một cái số phước nhất định. Phước nhất định là do nhiều đời trước mình đã gây tạo. Bây giờ ví dụ cái người đó, tổng số phước người đó là 1.000. Cái đơn vị thì mình không biết, ví dụ 1.000 lít. Người này, cái phước người này mới sinh ra là trong đời có được 2.000 lít hạnh phúc. Người kia là 5.000 lít hạnh phúc. Có người chỉ có 50 lít hạnh phúc. Thì mỗi người có một cái tổng số hạnh phúc của họ. Mà khi ta hưởng hạnh phúc, bất cứ hạnh phúc nào là cái phước đó sao? Mất từ từ. Nhưng mình ức dùng ly rượu cho đã thì mất hết mấy nửa lít hay lít hạnh phúc, ví dụ vậy. Thì cũng vậy, cái khoái cảm trong cái sắc dục là nó lấy đi rất nhiều cái số hạnh phúc mà ta có trong đời của mình. Ta lấy dần. Và khi mà cái tổng số hạnh phúc đó mà bị hao nhiều quá thì người ta làm sao? Người ta không còn gì để hạnh phúc nữa. Nghĩa là cuộc đời sẽ không có những cái may mắn. Cuộc đời nhiều đau khổ, nhiều bệnh tật, nhiều cái thiếu thốn, nhiều cái bức xúc. Tức là nó phải có đau khổ bù lại, bởi vì cái tổng số hạnh phúc mình đã lấy hết rồi, mình đã tiêu hao mòn mỏi hết rồi. Và như vậy là không còn cái cơ hội để ta sống bình an, thanh thản và đi sâu vào cái chân trời tâm linh. Ở nơi đó có nhiều hạnh phúc lớn lao hơn. Nên cái người nào để dành cái số hạnh phúc đó mà tu tập thiền định tâm linh thì người đó sẽ được hưởng cái phước của thánh, cái phước trong tâm linh. Bởi vì đi vào thiền định nó có cái hạnh phúc của nó. Trong thiền có cái hạnh phúc, và hạnh phúc đó vi diệu hơn những cái lạc thú của cuộc đời. Và nếu ta đem cái tổng số hạnh phúc của mình nướng hết vào trong lạc thú cuộc đời thì mình không còn cơ hội để làm thánh nữa. Còn nếu mà mình kiềm chế, mình không có đem cái tổng số hạnh phúc đó để hưởng lạc thú cuộc đời, mà mình đem cái tổng số hạnh phúc đó mình dồn vào trong thiền định tâm linh, thì mình đi vào thế giới của thánh, mình hưởng được cái an lạc của thánh. Đó là mình trả lời cho cái người mà cứ đòi phải hưởng thụ lạc thú cuộc đời là vậy. Mình nói cái lạc thú cuộc đời chứ nó chóng tàn và làm tổn phước. Còn cái an lạc, cái hạnh phúc của thánh nó mênh mông, nó vô tận, nó cao cả hơn. Và nó giúp cho mình càng lúc càng thăng hoa hết kiếp này và kiếp khác. Cho nên mình đã đừng để tổn cái tổng số hạnh phúc của mình. Hãy để dành cái hạnh phúc đó cho việc tu tập.